Không để Mỹ một mình, EU vào cuộc yêu cầu điều tra về nguồn gốc Covid-19. Động thái chắc chắn sẽ khiến Trung Quốc nổi giận. Trung Quốc chưa lên tiếng thì đã có WHO, tổ chức này lập tức cảnh báo châu Âu không nên mở cửa du lịch vào tháng 7. Đài Loan tiếp tục là mồi lửa cho quan hệ của Nhật Bản và Trung Quốc bùng cháy. Thủ tướng Nhật gọi Đài Loan là quốc gia. Trung Quốc lập tức nổi đoá, yêu cầu Nhật chấn chỉnh và không được tái diễn. Quay lại với căng thẳng Mỹ-Trung, Lầu Năm Góc ban hành chỉ thị đối phó với Trung Quốc. Lập tức Trung Quốc thông qua đạo luật chống trừng phạt nước ngoài. Trung Quốc bắt hơn 1.100 nghi phạm rửa tiền bằng tiền kỹ thuật số. Trong khi đó, Nga bất ngờ tung video tập trận quy mô lớn ở trung tâm Thái Bình Dương. Các thông tin khác, Pháp gửi từ nữ thần tự do thứ hai tới Mỹ. Cựu Thủ tướng Mông Cổ Ukhna Khurelsukh đắc cử tổng thống. Trung Quốc sẵn sàng phóng tàu vũ trụ có người lái Shenzhou 12. Tất cả sẽ có trong FPNC Thế giới hôm nay. Phiến chào mừng quý vị cùng đến với bản tin thế giới hôm nay trên kênh truyền hình FPNC. Kính thưa quý vị, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen nói trong một cuộc họp báo trước thềm hội nghị thượng đỉnh G7 ở Anh rằng thế giới cần phải biết nguồn gốc của Covid-19 và các nhà điều tra cần phải có quyền truy cập đầy đủ vào các địa điểm có thể làm sáng tỏ vấn đề này. Vào tháng trước, phái bộ của Mỹ tại Liên Hiệp Quốc ở Geneva cho biết trong một tuyên bố, nghiên cứu của WHO vào tháng 1 và tháng 2 về nguồn gốc của đại dịch là không đủ và không thể kết luận, kêu gọi tiến hành một cuộc thăm dò tiếp theo một cách kịp thời, minh bạch và dựa trên bằng chứng xác đáng. Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen phát biểu trong một cuộc họp báo ở Bruxelles, các nhà điều tra cần phải có quyền tiếp cận đầy đủ bất cứ điều gì cần thiết để thực sự tìm ra nguồn gốc của đại dịch này. Người đứng đầu Hội đồng châu Âu ông Charles Michel nói, thế giới có quyền biết chính xác những gì đã xảy ra để có thể rút ra bài học. Dự kiến tại Hội nghị Thượng đỉnh EU-Mỹ vào tuần tới, một văn bản dự thảo sẽ được thông qua với nội dung chúng tôi kêu gọi tiếp tục nghiên cứu giai đoạn 2 một cách minh bạch, dựa trên bằng chứng và không có can thiệp của bất cứ bên nào về nguồn gốc của Covid-19. Tổng thống Mỹ Joe Biden hồi tháng 5 nói rằng các cơ quan tình báo Mỹ đang theo đuổi các giả thuyết về khả năng xảy ra tai nạn trong phòng thí nghiệm ở Trung Quốc. Báo cáo của WHO cho biết virus corona có thể được truyền từ dơi sang người thông qua một loài động vật khác và sự xâm nhập thông qua một sự cố trong phòng thí nghiệm là cực kỳ khó xảy ra. Ngay sau lời kêu gọi điều tra này, thì Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã lên tiếng kêu gọi châu Âu thận trọng trước quyết định cấp chứng chỉ COVID-19 kỹ thuật số EU, tức giấy thông hành dành cho việc đi lại tự do xuyên biên giới trong khối từ đầu tháng 7. Theo WHO, thì châu Âu không có cách nào thoát khỏi nguy hiểm trước đại dịch và nên có trách nhiệm hơn với quyết định lần này. Người đứng đầu WHO khu vực châu Âu Hans Kluge phát biểu trong một cuộc họp báo, trong bối cảnh các cuộc tụ tập đông người ngày càng tăng, các lễ hội và giải đấu thể thao lớn đang chuẩn bị diễn ra, WHO kêu gọi châu Âu nên thận trọng. Về tình hình lây nhiễm COVID-19 tại châu Âu trong 2 tháng qua, số ca nhiễm mới, số ca tử vong và số ca nhập viện đã giảm, khiến 36 trong số 53 quốc gia trong khu vực bắt đầu nới lỏng các hạn chế. Ông nói thêm tất cả chúng ta nên ghi nhận những tiến bộ đạt được ở hầu hết các quốc gia trong khu vực, nhưng cũng phải thừa nhận rằng chúng ta không thể hoàn toàn thoát khỏi nguy hiểm. Ông Kluge cho biết biến thể Delta lần đầu tiên được xác định ở Ấn Độ là một vấn đề nghiêm trọng. Căng thẳng giữa Trung Quốc và Nhật Bản tiếp tục bùng lên liên quan đến vấn đề Đài Loan. Tại cuộc họp báo ở Bắc Kinh vào ngày 10 tháng 6 vừa qua, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân nói rằng nước này cực lực phản đối việc Thủ tướng Nhật Yoshihide Suga đề cập trong cuộc họp hôm qua giữa Đảng Dân Chủ Tự do cầm quyền với các lãnh đạo đối lập trong Quốc hội rằng Đài Loan là một quốc gia. Ông Uông yêu cầu Nhật không để sự việc tương tự tái diễn. Trong một cuộc họp báo thường kỳ, ông Uông Văn Bân, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết, phát biểu của ông Suga vi phạm nghiêm trọng cam kết của Nhật Bản rằng không coi Đài Loan là một quốc gia, đồng thời kêu gọi phía Nhật Bản làm rõ vấn đề và đảm bảo sự việc tương tự không bao giờ xảy ra lần nữa. Ông Uông cũng yêu cầu Nhật Bản tôn trọng những cam kết, thận trọng với lời nói và hành động, không làm tổn hại chủ quyền của Trung Quốc dưới bất kỳ hình thức nào. Ông Uông nhấn mạnh chỉ có một Trung Quốc trên thế giới và Đài Loan là một phần bất khả xâm phạm của lãnh thổ Trung Quốc. Vấn đề Đài Loan liên quan đến nền tảng chính trị của quan hệ Trung Quốc-Nhật Bản.
quan hệ giữa Nhật Bản và đảo Đài Loan đang ấm lên thời gian gần đây. Cuối tuần trước, Nhật Bản đã chuyển cho Đài Loan 1,24 triệu liều vaccine COVID-19 trong bối cảnh hòn đảo đang đối phó đợt bùng phát dịch bệnh nghiêm trọng. Vừa qua, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin đã ban hành một chỉ thị nội bộ kêu gọi thực hiện một số sáng kiến để đối phó với Trung Quốc. Tuy nhiên, chỉ thị không đưa ra nhiều thông tin cụ thể để biết nó khác gì so với những nỗ lực đã được triển khai. Theo Reuters, Mỹ đã coi việc đối phó với Trung Quốc là trọng tâm của chính sách an ninh quốc gia từ vài năm nay khi hai nước bất đồng với nhau về hàng loạt vấn đề. Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin đã ban hành một chỉ thị nội bộ kêu gọi thực hiện một số sáng kiến để đối phó với Trung Quốc. Chỉ thị này được đưa ra dựa trên các khuyến nghị của lực lượng đặc nhiệm Lầu Năm Góc. Lực lượng này được Tổng thống Joe Biden thành lập hồi tháng 2. Theo một thông báo của Lầu Năm Góc, các sáng kiến sẽ nâng cao năng lực hồi sinh mạng lưới các đồng minh và đối tác của Mỹ, tăng cường khả năng răn đe và đẩy nhanh sự phát triển của các khái niệm hoạt động mới của quân đội. Tháng trước, ngân sách quốc phòng của Mỹ đã đề cập đến việc chuyển chi tiêu hàng tỷ đô la từ hệ thống cũ sang hỗ trợ hiện đại hóa quân sự nhằm đối phó với Trung Quốc. Hơn 5 tỷ đô la đã được chi cho sáng kiến răn đe Thái Bình Dương, vốn được lập ra để chống lại Trung Quốc và tập trung vào việc cạnh tranh ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương nhằm tăng cường khả năng sẵn sàng của Mỹ trong khu vực. Tuy nhiên, nhiều nghị sĩ và các chuyên gia đã phản đối ngân sách trên vì nó tập trung chưa đủ cho các rủi ro ngắn hạn xuất phát từ Trung Quốc. Ngay lập tức, trong ngày 10 tháng 6 vừa qua, đạo luật chống trừng phạt nước ngoài đã được thông qua tại phiên bế mạc Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân toàn quốc của Trung Quốc. Theo truyền thông nhà nước Trung Quốc, đạo luật mới này sẽ tạo nền tảng pháp lý để nước này thực hiện các biện pháp nhằm chống lại sự trừng phạt của nước ngoài. Hiện chi tiết đạo luật vẫn chưa được công bố. Vừa qua, tại phiên bế mạc Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân toàn quốc, Trung Quốc đã thông qua đạo luật chống trừng phạt nước ngoài. Trên thực tế, Trung Quốc đã đưa ra các biện pháp chống trừng phạt để đáp lại lệnh trừng phạt của Mỹ, Liên minh châu Âu, Anh và Canada về các vấn đề Hồng Kông và Tân Cương. Tuy nhiên, các công ty nước ngoài cũng lo ngại việc thiếu minh bạch xung quanh quá trình pháp lý và các tác động tiềm tàng đối với công việc làm ăn kinh doanh của họ ở Trung Quốc. Theo truyền thông Trung Quốc, dự luật có tên Đạo luật chống lại lệnh trừng phạt nước ngoài đã được trình lên Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân toàn quốc vào hôm 7 tháng 6. Đạo luật mới này sẽ là công cụ mạnh mẽ nhất từ trước đến nay để Trung Quốc đáp trả các lệnh trừng phạt của nước ngoài sau khi Bộ Thương mại hồi đầu năm yêu cầu các công ty Trung Quốc báo cáo về sự hạn chế của nước ngoài đối với các hoạt động kinh doanh thương mại. Cũng trong ngày 10 tháng 6, Reuters đưa tin cảnh sát Trung Quốc đã bắt giữ hơn 1.100 nghi phạm bị cáo buộc dùng tiền kỹ thuật số để rửa tiền phi pháp có được từ lừa đảo qua điện thoại và Internet. Đợt bắt giữ diễn ra trong bối cảnh cơ quan chức năng Trung Quốc đẩy mạnh truy quét trong lĩnh vực giao dịch tiền kỹ thuật số. Tháng trước, Trung Quốc cấm các tổ chức tài chính và công ty thanh toán cung cấp dịch vụ liên quan tới tiền kỹ thuật số, đồng thời cảnh báo các nhà đầu tư về rủi ro khi giao dịch bằng hình thức này. Bộ Công an Trung Quốc thông báo đã triệt phá hơn 170 băng nhóm tội phạm liên quan việc dùng tiền kỹ thuật số để rửa tiền. Những băng nhóm này thu phí từ 1,5 đến 5% để biến tiền phi pháp thành tiền kỹ thuật số thông qua các sàn giao dịch. Hiệp hội Thanh toán và Bù trừ Trung Quốc PCAC cho biết hành vi phạm tội liên quan tiền kỹ thuật số đang gia tăng nhờ tính ẩn danh tiện lợi và toàn cầu. Kính thưa quý vị, mới đây quân đội Nga bất ngờ công bố video về cuộc diễn tập của các tàu chiến thuộc hạm đội Thái Bình Dương ở khu vực trung tâm của vùng biển này. Các cuộc diễn tập đang được thực hiện theo kế hoạch với các kịch bản như chuẩn bị sẵn sàng cho khả năng chỉ huy, kiểm soát phương tiện chiến đấu của hạm đội. Dịch vụ báo chí của hạm đội Thái Bình Dương đưa tin. Tổng cộng có 20 tàu tác chiến mặt nước, tàu hỗ trợ và tàu ngầm đã tham gia diễn tập. Trong thông cáo báo chí, quân đội nước này cho biết các nhóm tác chiến hải quân của hạm đội Thái Bình Dương đã di chuyển khoảng 4.000 km từ các điểm căn cứ và khu vực làm nhiệm vụ của họ, được triển khai trong khu vực được chỉ định của Thái Bình Dương nhằm thực hiện các nhiệm vụ huấn luyện. Kỳ hạm của hạm đội Thái Bình Dương, tàu tuần dương tên lửa Variak và tàu chấm ngầm cỡ lớn Đô đốc Pantelev, cũng như một nhóm lớn các tàu với vũ khí tên lửa dẫn đường, các tàu hộ tống Perfect và Gromky, khinh hạm Marshal Shaposhnikov và những tàu khác đã tham gia vào các cuộc diễn tập quy mô lớn này. Cũng tại Nga, tòa án nước này đã gọi tổ chức chống tham nhũng FBK của nhân vật đối lập Alexei Navalny là mạng lưới cực đoan. Động thái này theo sau hành động của Tổng thống Nga Vladimir Putin ngày 4 tháng 6, đó là ký đạo luật cấm bất kỳ ai có liên hệ với các tổ chức cực đoan tham gia bầu cử. Đạo luật này cấm các lãnh đạo, nhà tài trợ và thành viên của nhóm cực đoan tham gia tranh cử trong vòng từ 3 đến 5 năm.
Tòa án thành phố Moscow đã ra phán quyết các văn phòng mạng lưới khu vực của ông Navalny và tổ chức chống tham nhũng FBK của nhân vật này là cực đoan, nên ra lệnh cấm hoạt động ngay lập tức. Bộ Ngoại giao Mỹ gọi động thái này là đặc biệt đáng quan ngại và hạn chế các quyền công dân cơ bản ở Nga. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cho biết phản ứng của Mỹ cho thấy mức độ can thiệp của nước này vào các vấn đề của Nga. Bà Maria nói thêm rằng động thái của Mỹ đã khiến họ tự làm lộ đặc vụ của mình. Phát ngôn viên của Bộ Ngoại giao Nga nói họ thể hiện sự sốt sắng như vậy là vì nó đụng chạm tới người mà họ giám sát, người mà họ ủng hộ về mặt chính trị. Theo Reuters, Tổng thống Mỹ Joe Biden và Tổng thống Nga Vladimir Putin dự kiến tổ chức hội nghị thượng đỉnh đầu tiên vào ngày 16 tháng 6 trong Villa Dagang, một biệt thự ở Geneva, Thụy Sĩ. Biệt thự này có từ thế kỷ 18, nhìn ra hồ Geneva. Đó là một khung cảnh êm dịu dành cho những gì hứa hẹn sẽ là một cuộc trao đổi sôi nổi. Cảnh sát và quân đội Thụy Sĩ sẽ đóng cửa 2 công viên xung quanh biệt thự Villa Lagrange, đồng thời dựng lên các rào chắn và dây thép gai. Biệt thự này nằm trong một công viên dọc bờ trái của hồ Geneva với những cây gỗ đỏ, những bụi hoa hồng và đài phun nước cổ. Công viên mang lại một tầm nhìn tuyệt đẹp ra hồ Geneva và những chiếc thuyền buồm. Tuần trước, Tổng thống Putin kỳ vọng cuộc gặp sẽ diễn ra trong một bầu không khí tích cực, mặc dù ông dự đoán hai bên sẽ không đạt được bước đột phá. Thụy Sĩ đã thực hiện chính sách trung lập nhiều thập niên qua. Trong giai đoạn chiến tranh lạnh, Tổng thống Mỹ Ronald Reagan và lãnh đạo Liên Xô Mikhail Gorbachev đã tổ chức hội nghị thượng đỉnh đầu tiên của họ ở Geneva vào tháng 11 năm 1985. Họ đã nhất trí sẽ cắt giảm kho vũ khí hạt nhân. Mới đây, nhân dịp Quốc khánh Mỹ sắp đến thì Pháp đã gửi tượng nữ thần tự do thứ hai đến New York trưng bày. Bức tượng bằng đồng có biệt danh Em gái nhỏ, với kích cỡ bằng 1/16 so với bức tượng nữ thần tự do nổi tiếng trên đảo Tự do ở New York, được nhấc khỏi Viện Bảo tàng Nghệ thuật và Thủ công Quốc gia CNAM ở Paris hôm 7 tháng 6 và chuyển vào thùng chứa đặc biệt để vận chuyển sang Mỹ. Nhân dịp Quốc khánh Mỹ sắp đến, Pháp đã tiếp tục gửi tượng nữ thần tự do thứ hai đến New York trưng bày. Bức tượng này nặng hơn 450 kg, cao 3 mét, chế tác năm 2009 và được dựng trong vườn của bảo tàng từ năm 2011. Đây là bản sao mô phỏng chính xác bản thạch cao năm 1878 do CNAM bảo quản. Em gái nhỏ sẽ được đặt trên đảo Ellis ở New York, ngay gần nữ thần tự do bản gốc, trong thời gian từ 1 tháng 7 tới 5 tháng 7. Sau đó, tượng sẽ được chuyển tới thủ đô Washington và trưng bày trong 10 năm tại dinh thự của Đại sứ Pháp. Theo ông Olivier Farin, Tổng giám đốc CNAM cho biết, bức tượng đại diện cho tự do, chiếu rọi hào quang khắp thế giới. Chúng tôi muốn gửi đi thông điệp tình hữu nghị của chúng tôi với Mỹ rất quan trọng, đặc biệt là trong thời gian này, chúng ta phải giữ gìn và bảo vệ tình hữu nghị. Bản sao thiết kế kiểu tân cổ điển giống chị đại ở New York. Tượng nữ thần tự do ở New York đại diện cho nữ thần tự do của La Mã, cao 46 m, đầu đội vương miện có 7 gai, tượng trưng cho hào quang mặt trời chiếu rọi thế giới, tay cầm phiến đá khắc ngày độc lập của Mỹ bằng chữ số La Mã, xiên xích bị gãy nằm ở chân trái, biểu thị việc bãi bỏ chế độ nô lệ ở Mỹ. Bức tượng được khánh thành vào tháng 10 năm 1886, là tặng vật của nhân dân Pháp gửi nước Mỹ. Vào ngày 9 tháng 6 vừa qua, thì cựu Thủ tướng Mông Cổ Ugna Khurelkhut đã đắc cử tổng thống. Cuộc bầu cử được tổ chức trong bối cảnh quan ngại kéo dài về tình trạng lây lan của đại dịch Covid-19. Tại các điểm bỏ phiếu, thì cử tri đã đeo khẩu trang và giữ khoảng cách với nhau. Trong ngày 9 tháng 6, cử tri Mông Cổ đã đi bỏ phiếu để lựa chọn tổng thống tiếp theo của đất nước. Trong đó, 3 ứng cử viên, gồm ông Khrushchev và 2 đối thủ là ứng cử viên Sutnom Junduy Iren của đảng Dân Chủ đối lập chính và ông Dagat Suren Inbek, một cựu nghị sĩ được một số đảng hậu thuẫn, tham gia chạy đua để trở thành người kế nhiệm của đương kim tổng thống Khatma Batuga với nhiệm kỳ 6 năm. Cuối cùng, cựu Thủ tướng Mông Cổ Una Krusua đã đắc cử tổng thống. Theo Ủy ban bầu cử Mông Cổ, nước này hiện có khoảng 2,04 triệu cử tri. Trong cuộc tổng tuyển cử năm 2020, Đảng Nhân dân Mông Cổ MPP đã giành được 62 trên 76 ghế tại Quốc hội, trong khi Đảng Dân Chủ đối lập chỉ giành được 11 ghế. Một thông tin về quân sự, thưa quý vị, vừa qua thì Israel đã nhận được tàu hộ tống Sa-6 thứ 2 trong số 4 tàu chiến mới do Đức sản xuất, thuộc dòng sản phẩm tiên tiến và cao cấp nhất, được đặt tên là OZ. Trong tiếng Do Thái thì nó có nghĩa là dũng cảm. Lâu nay nhắc tới sức mạnh phòng thủ của Israel, người ta thường đề cập tới hệ thống phòng không hiện đại, máy bay công nghệ cao hay các vũ khí hỏa lực mạnh trên bộ.
Tuy nhiên, điều này có thể sẽ sớm thay đổi khi nhà nước Do Thái nhận các tàu hộ vệ lớp Sha'ar 6 hiện đại từ Đức. Theo Times of Israel, chiếc đầu tiên trong lớp Sha'ar 6 dự kiến đã được Đức chuyển giao cho Israel vào tháng 12 năm ngoái, với tên gọi là INS Magen. Đây là tàu hộ vệ tên lửa tàng hình đầu tiên trong số 4 chiếc thuộc thế hệ mới, có giá khoảng 430 triệu euro. Tàu mới nhất vừa được nhận là INS Oz, hai chiếc còn lại là INS Amaus và INS Nizathon, dự kiến sẽ được bàn giao cho Israel vào cuối năm nay. Sha'ar 6 được phát triển dựa trên thiết kế của lớp Rontgen Đức, nhưng đã được cải tiến phù hợp với nhu cầu của Israel. Đáng chú ý là 90% hệ thống vũ khí phòng thủ trên tàu đều do Israel sản xuất. Kích thước của Sha'ar 6 không lớn với chiều dài chỉ 90 m, chiều rộng 13,5 m, lượng dạn nước 2.000 tấn, nhưng lại sở hữu vũ khí khủng và vô cùng hiện đại so với những chiếc hạm cùng kích cỡ. Điển hình trong số này là pháo hạm ô tô Melara cỡ 76mm, hệ thống pháo điều khiển từ xa Typhoon 25mm, 32 ống phóng tên lửa đối không Barak 8, 40 ống phóng tên lửa đánh chặn Tamer thuộc hệ thống phòng thủ Sea-Dome, phiên bản trên biển của Iron Dome, 16 tên lửa hành trình diệt hạm và 2 ống phóng ngư lôi 324mm. Ngoài ra, tàu cũng được trang bị hệ thống tác chiến điện tử, radar E-Elf M2248MF, Star AESA và khoang chứa máy bay đủ cho một chiếc trực thăng loại SH-60. Một thông tin về không gian, thưa quý vị, vừa qua thì cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA vừa tiết lộ bộ đồ vũ trụ với thiết kế mới nhất dành cho sứ mệnh Artemis đưa con người trở lại mặt trăng năm 2024 với 16 lớp và đủ linh hoạt để di chuyển trên địa hình gồ ghề. Các phi hành gia tham gia sứ mệnh Artemis, chương trình tiếp theo của NASA nhằm đưa người phụ nữ đầu tiên cũng là người da màu đầu tiên lên mặt trời, sẽ được mặc mẫu bộ đồ vũ trụ mới nhất theo thiết kế cho họ. Thuật ngữ chuyên ngành của bộ đồ này là thiết bị di chuyển thăm dò ngoài hành tinh, gọi tắt là SEMU. Trước khi lên mặt trăng, các bộ phận của bộ đồ dành cho sứ mệnh Artemis sẽ được kiểm tra trên trạm vũ trụ quốc tế ISS. Theo CNN, trong khi các bộ phim Hollywood khiến công chúng có cảm giác bộ đồ vũ trụ chỉ mất vài phút để mặc, nhưng trên thực tế, một bộ đồ vũ trụ với chức năng đầy đủ đòi hỏi phi hành gia phải mất 4 giờ để mặc với sự hỗ trợ của đồng nghiệp. Theo ông Richard Hodes, Phó trưởng Bộ phận Phát triển Thiết bị May mặc chịu lực SEMU của NASA, cho biết một trong những bộ phận chính của bộ đồ là sợi làm mát, có các ống giúp lưu thông nước xung quanh phi hành gia và điều chỉnh nhiệt độ cơ thể. Theo NASA, mỗi bộ đồ có một hệ thống hỗ trợ sự sống di động, trong đó có bồn chứa làm mát, hệ thống lọc carbon dioxide, hệ thống vô tuyến 2 chiều và các thành phần khác. Vừa qua, tên lửa Long March 2F I-12 và tàu vũ trụ Shenzhou 12 đã được chuyển đến bệ phóng tại Trung tâm phóng vệ tinh Tử Tuyền ở tỉnh Cam Túc, phía tây bắc Trung Quốc. 3 phi hành gia Trung Quốc sẽ lên tàu vũ trụ Shenzhou 12 trong tháng 6 để bay đến mô-đun lõi của trạm vũ trụ Tiangong. Theo ông Giang Liwei, Giám đốc Văn phòng Kỹ thuật Không gian có người lái Trung Quốc cho biết, các phi hành gia sẽ ở trong không gian trong 3 tháng để thực hiện hàng loạt nhiệm vụ khác nhau, trong đó có sửa chữa và bảo trì trạm vũ trụ Trung Quốc. Từ giữa tháng 4, Văn phòng Kỹ thuật Không gian có người lái Trung Quốc xác nhận tên lửa và tàu vũ trụ cho sứ mệnh không gian có người lái Shenzhou 12 đã đến trung tâm phóng vệ tinh Tử Tuyền. Kể từ đó, tàu vũ trụ và tên lửa Long March phục vụ sứ mệnh đã được lắp ráp và thử nghiệm lần cuối chuẩn bị chính thức phóng trong tháng 6. Các phi hành gia Trung Quốc cho sứ mệnh Shenzhou 12 cũng đã được đào tạo chuyên sâu để sẵn sàng cho hành trình lịch sử trong nỗ lực chinh phục vũ trụ của nước này. Chính quyền Indonesia mới đây cho biết bức tranh hang động cổ nhất thế giới tại nước này hiện đang bị phân hủy mạnh do các tác động tiêu cực của biến đổi khí hậu. Trong khi đó, thì các chuyên gia Indonesia vẫn nỗ lực tìm kiếm biện pháp bảo tồn tác phẩm nghệ thuật ở thời tiền sử này. Được tìm thấy trong một hang động đá vôi ở đảo Sulawesi vào năm 2017, bức tranh vẽ một con lợn rừng có niên đại khoảng 45.500 năm đã trở thành bức tranh hang động cổ nhất thế giới. Nhưng trong những năm gần đây, các chuyên gia phát hiện rằng các tác phẩm nghệ thuật trên đang đứng trước nguy cơ biến mất vĩnh viễn. Họ cho rằng một trong những nguyên nhân khiến bức tranh thời tiền sử này bị phân hủy là do nhiệt độ dần tăng cao và tác động ngày càng nghiêm trọng của hiện tượng El Nino. Hiện các nhà khoa học vẫn đang chạy đua với thời gian trong việc tìm ra giải pháp nhằm bảo tồn một tác phẩm cổ xưa mà tổ tiên để lại. Mặc dù đại dịch Covid-19 đang có dấu hiệu giảm đi tại Ấn Độ, thế nhưng học sinh thì vẫn chưa thể được đến trường trở lại và phải ở nhà học trực tuyến. Thế nhưng không phải đứa trẻ nào cũng được tiếp cận với phương pháp học này do hoàn cảnh khó khăn.
Hiểu được điều đó thì hai phụ nữ ở thành phố Ahmedabad thuộc bang Gujarat nằm ở miền Tây Ấn Độ đã nhận nhiệm vụ dạy những đứa trẻ có hoàn cảnh khó khăn với hy vọng trẻ em nơi đây không bị đứt gãy kiến thức. Chính phủ đã thúc đẩy các trường học tổ chức dạy trực tuyến, thế nhưng Ấn Độ chỉ có khoảng 23% hộ gia đình là có quyền truy cập Internet. Nhiều người không thể truy cập Internet, cho biết họ cảm thấy mình bị tụt hậu và thiệt thòi rõ rệt. Do đó, hai người phụ nữ có tên là Netu Gupta và Depti Jivindabai Chauhan đã tiến hành dạy học cho trẻ em bên bờ sông Sabarmati, nổi tiếng là quê hương của anh hùng phong trào tự do Mahatma Gandhi. Do đại dịch nên chúng tôi không thể chuẩn bị được bất kỳ cơ sở vật chất nào, hơi thiếu thốn một chút. Trẻ em ở đây không có điện thoại di động hoặc điện thoại thông minh, mặc dù có thì chúng cũng không biết dùng đúng cách. Đó là lý do tại sao chúng tôi đã tổ chức các lớp học này và cho các em luyện tập thường xuyên để các em không bị lụt kiến thức. Cô nói thêm rằng cô và bạn của mình đã cùng nhau giúp đỡ ít nhất 80 học sinh mỗi ngày, từ lớp 3 đến lớp 10, trong 3 ca từ 7 giờ 30 sáng đến 17 giờ 45 chiều. Theo các nghiên cứu được thực hiện bởi cơ quan của Liên Hợp Quốc vào năm ngoái, 100 triệu người chủ yếu là ở Nam Á đang đứng trên bờ vực của đói nghèo, cùng cực. Con số này có thể tăng lên tới 150 triệu người trong năm nay. Kết quả là hàng triệu trẻ em trên thế giới có thể bỏ học trong năm 2021. Các nhà khảo cổ học Israel vừa thông báo đã phát hiện ra một quả trứng gà có niên đại gần 1.000 năm trong khi khai quật một khu vực tại thành phố Yavne ở miền trung nước này. Các nhà khảo cổ học Israel đã tìm thấy một khu vực sản xuất rộng lớn và đa dạng từ thời Byzantine năm 330 đến 1453 sau công nguyên. Tại đó họ phát hiện một quả trứng gà 1.000 năm tuổi gần như nguyên vẹn. Theo giáo sư Lee Perry thuộc cơ quan khảo cổ học Israel IAA, những mảnh vỏ trứng đã được tìm thấy ở nhiều nơi, nhưng quả trứng được bảo tồn nguyên vẹn như vậy là cực kỳ hiếm. Quả trứng gà trên may mắn được bảo tồn qua nhiều thế kỷ là nhờ rơi vào nhà vệ sinh và được phân người bao bọc. Tuy nhiên, IAA cho biết quả trứng không may bị nứt dưới đáy trong quá trình vận chuyển đến phòng thí nghiệm. Phần lớn lòng trứng đã chảy ra ngoài và hiện chỉ còn một ít lòng đỏ trứng vẫn còn sót lại. Ngành chăn nuôi ở Israel xuất hiện cách đây từ 2.300 năm, trong thời kỳ vàng của Hồi giáo vào năm 601 đến 700 sau công nguyên. Thịt lợn bị cấm và người dân phải tìm nguồn thực phẩm khác thay thế. Thịt và trứng gà đã trở thành lựa chọn tuyệt vời do chúng không khó để bảo quản. Một thông tin về động vật, thưa quý vị, mới đây thì một nhóm bảo tồn động vật người Indonesia phối hợp với Bộ Môi trường và Lâm nghiệp của nước này đã thả một con đười ươi Bornean đực có tên là Zala vào một khu rừng sau khi bị mắc kẹt trong một ngôi làng địa phương. Theo tổ chức phi lợi nhuận International Animal Rescue, xung đột giữa các cộng đồng sinh vật và đười ươi này ngày càng tăng. Theo đó thì môi trường sống của loài vật này đang bị thu hẹp đáng kể. Sau khi được thả về tự nhiên, trước đó chú đười ươi Zala đã được kiểm tra y tế kỹ lưỡng, sau đó được chở đi bộ xuyên rừng và đi thuyền trên sông nước khi được thả trở lại khu rừng bảo tồn Tanagupa thuộc vườn quốc gia Gunung Palun ở phía tây Borneo. Theo người đứng đầu vườn quốc gia, đây là khu rừng bảo tồn nên an toàn cho Zala vì nó có mật độ đười ươi thấp, có nhiều thức ăn và cách xa các khu định cư. Theo Bộ Môi trường và Lâm nghiệp Indonesia, một số khu vực đặc biệt cũng dành cho đười ươi bên trong khu bảo tồn Tanagupa để tăng cơ hội sống sót cho đười ươi. Theo WWF, hiện nay, thế giới ước tính có khoảng 104.700 con đười ươi ponies, giảm so với 230.000 con của một thế kỷ trước, khiến chúng có nguy cơ tuyệt chủng. Kính thưa quý vị, hồ Beyşehir nằm ở tỉnh Konya, miền Trung Thổ Nhĩ Kỳ, là nơi sinh sống của hơn 190 loài chim như bari, chim cốc, diệt và mòng biển. Được công nhận là công viên quốc gia vào năm 1993, thì hồ cũng trở thành điểm đến thường xuyên của những người đam mê nhiếp ảnh và yêu thiên nhiên. Theo đoạn phim được ghi lại những chú chim cốc đen đang săn mồi trên công viên, đậu trên thuyền đánh cá và bám theo đàn cá trên mặt nước. Các con diệt thì đang bắt mồi, đang đến gần, chờ đợi bất động, đặc biệt là những khu vực có cây nước. Mặc dù mực nước của hồ Beyşehir đã giảm đáng kể do nước tưới tiêu cho nông nghiệp và nhiệt độ ngày càng tăng, tuy nhiên nó vẫn tạo cơ hội kiếm ăn cho các đàn chim ở những khu vực có thực vật thủy sinh và tảo. Vườn quốc gia Beyşehir là công viên quốc gia lớn thứ hai của Thổ Nhĩ Kỳ. Vâng, kính thưa quý vị, đến đây thì bản tin thế giới hôm nay trên kênh truyền hình FPNC cũng xin được khép lại. Thay mặt những người thực hiện chương trình, Phi Yến xin được cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.